Để làm cái công thức ngày hôm nay chúng ta cần có tỏi và vỏ chuối. Trước hết chúng ta cần một nhánh tỏi. Các bạn hãy bỏ vỏ tỏi. Sau đó các bạn mài mỏng tỏi. Đây chúng ta đã có tỏi bào mỏng. Tiếp theo chúng ta cần đến vỏ chuối. Sau đó chúng ta dầm nát và trộn đều. Chúng ta cần baking soda. Chúng ta cần đến một thìa dầu dừa, một thìa kem đánh răng. Sau đó chúng ta trộn đều, hỗn hợp. Rồi, chúng ta đã có một hỗn hợp để làm trắng răng và chắc răng. Bây giờ tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng. Chúng ta dùng bàn chải lông mềm. Sau đó chúng ta lấy một lượng hỗn hợp và chúng ta chà lên răng 1 phút đồng hồ. Chúng ta chà hỗn hợp lên răng và chúng ta chà trong 1 phút. Sau đó chúng ta xúc miệng lại bằng nước ấm. Xúc miệng lại thật sạch. Sau một lần sử dụng các bạn sẽ cảm thấy rất là hiệu quả và có sự thay đổi rõ rệt. Hỗn hợp này sẽ đánh bật tất cả những cái mảng bám lâu ngày ở trên răng, hết sâu răng, và cho chúng ta thơm miệng, làm thơm miệng, sạch răng. Các bạn hãy làm một ngày 2 lần và làm đều đặn như vậy. Sau 1 tuần chúng ta sẽ có hàm răng trắng, chắc, khỏe và hết mùi hôi.